May the sound of this bell penetrate deep into the cosmos. Even in the darkest spots, living beings are able to hear it clearly, so that all suffering in them cease, understanding come to their heart, and they transcend the path of sorrow and death. Ba nghiệp lặng than tình gửi lòng theo tiếng chuông, cơm lộ một giọt rưới lên xuân về trên khắp mọi miền núi sông. Tiếng chuông huyền diệu đưa về nhất tâm. Như là một thiên sứ, chí nguyện đó của thiền sư Thích Nhất Hạnh đã được hình thành từ khi Ngài là một cậu bé 14 tuổi. Một bức hình đẹp của Đức Phật ngồi trên bãi cỏ đã đánh động lớn đến tâm nguyện của Ngài. Bé em là tên thường gọi của thầy khi còn nhỏ. Bé em có tính nhút nhát và thường ngại làm phiền người khác. Bé em có tính chú tâm khi làm bất cứ việc gì như đi dạo trong vườn, chơi với một con ốc sên hay với một hòn sỏi. Lên 4 tuổi, bé em được đi học và có cái tên mới, Nguyễn Đình Lan. Một năm sau, gia đình Lan chuyển ra Thanh Hóa, huyện Nông Cống để sống cùng cha, nơi ông được thuyên chuyển đến khai hoang một vùng miền núi. Một hôm, hình ảnh Bụt ngồi thật an nhiên tự tại giữa bãi cỏ với nụ cười từ bi in trên bìa tạp chí Đúc Tuệ số 104 đã gây chấn động và để lại một ấn tượng sâu đậm trong Lan. Hình ảnh ấy tương phản với những khổ đau, bất công mà Lan nhìn thấy xung quanh mình. Lan ước muốn được giống như Bụt, hiện thân của sự tĩnh lặng, bình an, thảnh thơi, có khả năng giúp những người xung quanh cùng làm được như vậy. Năm học lớp 4, trong một chuyến dã ngoại lên núi Na do trường tổ chức, Lan háo hức vì nghe nói trên núi có một ông đạo giác ngộ. Ở một khe núi có con suối chảy trong khói sương với những cây rừng cổ thụ cao vút. Cậu bé Lan chừng 12 tuổi đang lang thang đi dưới tán cây cổ thụ lãng đãng khói sương. Ngước nhìn lên tán cây với những tia nắng chiếu xuyên qua kẽ lá lóng lánh. Tiếng chim hót líu lo. Cậu bé Lan đưa tay lên bắt loa gọi lớn: "Bụt ơi!" Một thác nước đang đổ xuống. Bên cạnh thác nước có một giếng nước bằng đá tĩnh lặng. Bé Lan đến bên giếng nước, ngồi xuống tảng đá, nhìn xuống giếng nước. Giếng nước trong veo như gương, in hình cậu bé dưới nước. Và một ông Bụt với nụ cười từ bi phía sau lưng Lan. Lan giật mình quay lại, không có ai. Lan tự mỉm cười với chính mình. Lan cúi xuống vụt nước vào lòng bàn tay để uống và rửa mặt. Cậu bé Lan nằm xuống bên tảng đá, khoan khoái nhìn lên tán cây cao,
với những tia nắng lấp lóa, tiếng chim hót vang vọng. Cậu bé chìm vào giấc ngủ với nụ cười nở trên môi. Hình ảnh Đức Bụt Thích Ca Mâu Ni ngồi thiền giữa bãi cỏ xanh, mỉm cười với vẻ từ bi, ung dung, tự tại, chập chờn ẩn hiện trên gương mặt bé thơ của Lan đang nằm ngủ. Nhóm làm phim chúng tôi đến tham dự một khóa tu tại chùa Vĩnh Thái, thuộc xã Hoàng Giang, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa. Sau 3 ngày thực tập chánh niệm, các Phật tử đến với ngọn núi Na Linh Thiên, giếng nước thơm trong ngày xưa thiền sư Thích Nhất Hạnh tìm đến ông Tiên để mơ tìm đạo Bụt vẫn còn nguyên. Giếng nước ấy vẫn linh thiêng không bao giờ cạn nước, và câu chuyện về cậu bé Lan ngày xưa vẫn hiển hiện. Một hôm, Lan cùng 2 người anh của mình và 2 người bạn cùng ngồi chơi trò chuyện để nói về ước muốn của mỗi người sau khi lớn lên. Có người muốn thành bác sĩ, có người muốn thành một kỹ sư. Riêng 2 anh của Lan thì đều muốn thành tu sĩ. Sau một hồi thảo luận, tất cả mọi người đều đồng ý đi tu. Anh Nho, anh trai lớn nhất của Lan, xuất gia tại chùa Đại Bi trên núi Mật, Thanh Hóa, với pháp tự là Thích Giải Thích. Thầy Thích Giải Thích sau đó được bổn sư Trừng Pháp Chân Không gửi đến tu học tại chùa Từ Hiếu, Huế với sư huynh đồng sự là thầy Chánh Kiến. Ngôi chùa Đại Bi ngày xưa nơi anh cả của thiền sư xuất gia nay đã được xây dựng lại thật đẹp, khang trang nhưng vẫn chứa đầy năng lượng Đại Bi của ngày xưa cũ. Từ đó, Lan muốn đi tu theo anh. Lan tập ăn chay, tự học thêm tiếng Hán và đọc kinh sách. Lan rất thích những bài viết về nhân gian Phật giáo trong tạp chí Đuốc Tuệ, nói về đạo Bụt được thực tập trong gia đình và xã hội mà không chỉ giới hạn trong khuôn viên chùa. Lan đọc thuộc lòng nhiều bài thơ lục bát trong tác phẩm Quả Dưa Đỏ. Bài thơ Trước Cảnh Cao Trọng của Thế Lữ cũng đã làm cho Lan rúng động. Có lẽ đó là những hạt giống đã được gieo vào vườn tâm màu mỡ của Lan để bắt đầu nhen nhóm chí nguyện đem đạo Bụt đi vào cuộc đời sau này của thiền sư Thích Nhất Hạnh. Được sự đồng ý của cha mẹ, năm 16 tuổi, Lan xuất gia. Thầy Giải Thích đưa Lan đến chùa Từ Hiếu, xin cho Lan được làm đệ tử của Hòa Thượng Thanh Quý Chân Thật. Trước khi bước vào cổng tam quan, thầy Giải Thích dặn Lan phải vừa đi vừa niệm Phật để Phật gia hộ cho Lan được tu trọn đời. Ngày xuống tóc, Lan được đặt tên mới là Sung, nghĩa là đầy đủ. Điệu Sung bắt đầu cuộc đời mới để nuôi hạt Bồ đề tại ngôi chùa tổ cổ kính Từ Hiếu. Nguồn suối thứ hai để tạo nên một bậc đạo sư lớn, tạo thành vị cha đẻ của chánh niệm nổi tiếng thế giới, chính là ngôi tổ đình Từ Hiếu. Tổ đình Từ Hiếu là gia đình tâm linh của thiền sư, là bầu sữa lớn mát trong, tạo nên một bậc chân tu lớn, Thích Nhất Hạnh.
Vì vậy, dù có bị xô đẩy tha phương khắp chốn gần nửa cuộc đời, thiền sư Thích Nhất Hạnh vẫn luôn nhớ về từ hiếu bằng cả trái tim chứa đầy yêu thương và biết ơn của mình. Thiền sư luôn kể về lịch sử chùa Từ Hiếu đầy tự hào cho các học trò ở nước ngoài của mình. Địa chỉ của chùa Từ Hiếu là làng Diên Xuân Thượng, thôn Thượng 2, xã Thủy Xuân, ở Thừa Thiên. Cái hồi đó thì núi rừng hoang vu, có thú dữ. Nhưng mà Hòa Thượng Tất Thiên đã lên đến đó để lập cái am trên đồi Diên Xuân để niệm Bụt. Và có một điều đặc sắc nữa là Ngài đi rước bà mẹ lên để ở chung, để được mỗi ngày ăn chuối ba hương, ăn xôi nếp một, đường Gia Lao. Câu chuyện kể rằng một hôm mẹ của Hòa Thượng Tánh Thiên bị bệnh nặng, sốt, trong người rất yếu. Hòa Thượng cho mời thầy thuốc đến bắt mạch khám. Thầy thuốc nói với Hòa Thượng là mẹ ông bị thiếu chất, nếu cho bà ăn cháo cá thì bà sẽ lành bệnh, khỏe lại. Nghe vậy, Hòa Thượng nhất định đi ra chợ xin một con cá, cầm cá đem về, mặc cho bá tánh bàn luận đàm tiếu chuyện Ngài đã đi tu còn ăn cá. Sau khi nấu cháo cá, dâng lên mẹ dùng, mẹ Ngài hết bệnh, khỏe lên. Vào năm Tự Đức Nguyên Niên 1848, sau khi Hòa Thượng Tánh Thiên Nhất định tịch, nhưng câu chuyện về lòng hiếu thảo của Hòa Thượng thì lưu truyền mãi trong dân gian. Học trò thứ hai của Hòa Thượng Tánh Thiên Nhất Định là Hòa Thượng Hải Thiệu Cương Kỷ đã cho tiến hành xây chùa thay cho an dưỡng am. Đây là ngôi chùa cổ duy nhất được vua ban bản tên Từ Hiếu, bởi vua Từ Đức vốn cũng nổi tiếng là người con hiếu thảo với mẹ, là Hoàng Thái Hậu Từ Vũ. Vua đã cảm kích và đồng cảm với lòng hiếu thảo của tổ khai sơn chùa là Hòa Thượng Tánh Thiên Nhất Định. Sau khi chùa được hoàn thành, bản phong của vua Tự Đức đặt cho chùa với tên Sắc Tứ Từ Hiếu Tự được gắn lên. Vua Tự Đức là một người con rất là có hiếu. Có lần mẹ đi săn mà về trễ, rồi bà mẹ giận, tại vì ngày giỗ của Thượng Hoàng sắp đến, mà Thái Hậu ngồi chờ mà vua đi săn trễ về, tức khuya mới về, thành ra bà lo. Thành ra đến khi vua về thì bà giận, bà quay mặt vào trong vách, bà không có gì. Vua Tự Đức quỳ một hồi lâu không có thấy bà xoay ra, thì đi tìm một cái roi, rồi dâng lên, đi vô dâng lên nói: bây giờ mẹ đánh con đi, con có tội lớn lắm, mẹ đánh con đi. Và cuối cùng thì Thái Hậu nói là bữa nay tha cho, lần sau thế nào cũng phải đòn, đi lo công việc đi. Thì vua Tự Đức cũng nghe tiếng là thiền sư Nhất Định là một người có hiếu. Vì vậy cho nên vua đã ban tặng cho chùa cái tên gọi là Từ Hiếu. Khoảng 50 năm sau, Hòa Thượng Bổn Sư lại cho hội hợp tăng chúng để tiến hành một cuộc đại trùng tu. Năm đó 1894, vào thời vua Thành Thái, chùa đã được trùng tu lại, dựng thêm trước chánh điện 2 lầu chuông trống, chùa trở nên rất tráng lệ. Đứng về phương diện chùa mà nói thì tượng Phật đã đẹp lắm rồi, chánh điện đã đẹp lắm rồi, đầy đủ lắm rồi. Nhưng mà đứng về phương diện pháp bảo thì còn chạy
theo chưa kịp. Vì vậy cho nên Hòa Thượng nói rằng là phải in kinh. Và Hòa Thượng đã quyết định 2 cuốn kinh đầu mà mình in là kinh Báo Phu Ngộ Ưng, nó đi đôi với danh hiệu Từ Hiếu, và kinh Nhật Tùng Thiền Môn, giúp cho công phu trì niệm sớm chiều. Chúng ta nhìn lại cái phương pháp thực tập của Lăng Mai, chúng ta thấy là chúng ta cũng đi đúng con đường của chư Tổ. Là chúng ta đã ưng hành Nhật Tùng Thiền Môn bằng nhiều thực tiễn, và chúng ta thực tập 5 cái lạy để tiếp xúc với Tổ tiên, để biểu lộ cái lòng hiếu thảo. Pháp môn thiền lạy là một pháp môn rất là nổi tiếng của Lăng Mai. Và trong sự quán chiếu, ta luôn luôn thấy được cha mẹ trong ta, ông bà trong ta, tổ tiên trong ta. Vì vậy cho nên cái pháp môn thực tập của Lăng Mai nó rất là trung thực, trung kiên với là cái tinh thần của chư Tổ. Điệu Xuân cảm thấy rất hạnh phúc trong thời gian làm điệu. Chú tắm mình trong không khí thiền môn với những điều kinh trầm hùng của những buổi công phu sớm tối. Chỉ 2 tuần lễ sau ngày xuống tóc, chú đã thuộc lòng thần chú Thủ Lăng Nghiêm. 2 tuần sau đó, chú thuộc luôn cả 2 thời công phu. Người bạn mới quen và rất hợp tính với Điệu Xuân là Điệu Lộc. Điệu Lộc nhỏ hơn chú gần 4 tuổi, nhưng vào chùa trước chú tới 3 năm, nên chuyện gì cũng biết để chỉ bày cho chú. Chú học chấp tác mọi công việc trong chùa như gánh nước, xay lúa, giã gạo, cuốc đất trồng khoai, trồng sắn, gọt mít chăn bò, bứt bổi, trải chuồng bò với lá bổi, ủ phân xanh, kiếm củi, nấu ăn. Chú là người ham đọc sách. Trong lúc chăn bò, chú đã học thuộc 4 cuốn luật tiểu, nên vốn liếng chữ Hán của chú khá lên nhanh chóng. Chú còn được học thêm Hán văn với thầy Quang Diệp. Thầy viết chữ Hán rất đẹp và bảo các điệu đóng vở để tập viết chữ lớn. Thầy dùng mực son để chấm bài. Những chữ nào Điệu Xuân viết đẹp thì được thầy khen bằng những nét son sổ dọc theo hàng. Giữ bò chừng 6 tháng, Điệu Xuân được làm thị giả cho Hòa Thượng Bổn Sư. Trong khoảng thời gian làm thị giả cho sư ông Từ Hiếu là những tháng ngày hạnh phúc sâu sắc của chú. Chú được bổn sư dạy cách hầu thầy, cách đóng cửa có chánh niệm, cách pha trà với hoa mộc hái trong vườn chùa, cách nướng măng hay nấu canh khoai me đất. Trời nóng mà thời canh me đất nấu với khoai lang thì rất mát và ngon miệng. Chú thường theo sau sư ông vào những giờ chúng tăng chấp tác. Chú học cách sư ông giám sát công việc. Lúc cho ý kiến hay đơn giản chỉ là có mặt với mọi người một cách hoan hỷ. Sư ông không bao giờ la trầy đệ tử, ngay cả những lúc Điệu Xuân làm lỗi. Mỗi lần được sư ông nhắc, Điệu Xuân ghi nhớ và không bao giờ lặp lại lỗi lầm đó. Một hôm, chú đóng cửa mạnh và gây tiếng động. Sư ông gọi chú lại rồi dạy chú trở ra, sau đó quay lại đóng cửa thêm một lần nữa. Từ đó trở đi, chú luôn luôn đóng cửa nhẹ nhàng trong chánh niệm.
Đó chính là bài học chánh niệm đầu tiên mà thiền sư Thích Nhất Hạnh được học từ bậc thầy của mình. Lần khác, chú dọn cơm mà quên dọn đũa, sư ông đã dùng chiếc muỗng múc canh để thời hết bữa cơm mà chú không hề hay biết. Mặc dù chú đang đứng hầu ngay sau lưng sư ông. Để tranh thủ thì giờ, chú thường đứng khoanh tay ôn bài hay đọc báo phiên âm. Hôm đó, thời cơm xong sư ông dạy chú ra vườn đốn một cây tre. Chú vâng lời và ngây thơ hỏi sư ông, dạ thưa đốn tre để làm gì ạ? Sư ông trả lời rằng, để vót thêm đũa. Chú nhìn lại và phát hiện mâm cơm thiếu đũa. Từ đó, Điệu Sung không bao giờ quên để đũa trên mâm cơm và cũng không bao giờ học bài hay đọc báo trong lúc hầu thầy dùng bữa. Một lần chú được theo sư ông đến thăm Hòa thượng Phước Huệ, trụ trì chùa Hải Đức. Chú nhìn thấy một vị thiền sư đang ngồi thật thẳng, tự tại ung dung trên sạp gỗ. Trong lòng chú phát lên một lời nguyện là sẽ thực tập để có thể ngồi được như vậy. Điệu Sung rất thích được phụ thầy giải thích, in thêm thiền môn nhật tụng từ những mộc bản được tàng trữ trên gác của lầu trống trong chùa Từ Hiếu. Bản gỗ được đặt dưới đất, bên hiên chánh điện, mặt có chữ nằm lên trên. Thầy giải thích phết mực lên mặt chữ bằng một cái chổi nhỏ, rồi đặt lên đó một tờ giấy bản thật ngay ngắn. Tiếp theo, thầy dùng một chiếc lá mít để xoa lên giấy, ép giấy xuống mặt chữ để giấy ăn mực thật đều. Khi lấy tờ giấy lên, tất cả những hàng chữ nhỏ đã được in vào giấy rất đẹp và rõ ràng. Thầy giải thích lại quét mực lên để in thêm bản thứ hai. Cứ như thế, Điệu Sung phụ thầy in từ trang này tới trang khác. In xong 10 cuốn, Điệu giúp thầy sắp các bản gỗ theo đúng thứ tự các trang, trở lại trên gác của lầu trống. Được tu chung với anh Nho, lại được phụ anh in kinh, Điệu Sung rất hạnh phúc và luôn trân quý những khoảnh khắc này. Trong chùa, ai cũng thương Điệu Sung. Dì Tư, người lo việc bếp núc, thường nhờ chú hái và gọt mít để dì nấu canh, kho hay làm món trộn. Chú gọt mít rất khéo, ngồi trên bậc cấp ở hồ Bán Nguyệt, hai chân nhúng trong nước. Chú đặt trái mít trong nước rồi gọt, mũ mít sẽ trôi trong nước mà không dính vào trái mít hay vào dao. Một hôm cũng tại hồ Bán Nguyệt, chú đang ngồi nhổ cỏ thì thấy một cư sĩ nam đi ngang qua. Đi qua chú chừng 10 bước, ông quay lại và đến bên chú. Nhìn cách ông ăn mặc, chú biết ông là nhà giàu. Ông chắp tay nhờ chú niệm Phật cầu nguyện cho con của ông đang bị bệnh nặng. Nói chuyện với chú xong, ông bước đi tiếp về phía chánh điện, chắc để gặp sư ông. Chú tiếp tục nhổ cỏ, vừa nhổ vừa niệm Phật cầu nguyện trong khung cảnh bình yên. Chú biết ngoài kia có nhiều người khổ lắm, kể cả người giàu. Cái thời của sư ông đó không có phải là xuất gia là coi như là được may áo mới. Trước khi sư ông xuất gia là thầy của sư ông đó đi lục tìm trong những chiếc áo cũ của mình, tìm một cái áo mà lành lặn mà đẹp nhất, đem ra may lại cho đệ tử của mình có mà mặc cho ngày hôm sau khi được xuất gia. Nếu mà chú đọc cuốn Tình Người thì chú sẽ thấy cái bìa sách có cái tấm ảnh này. Đây là họa sĩ Nguyễn Thị Hợp đã minh họa cuốn Tình Người của sư ông. Và khi mà sư ông về Việt Nam đó thì cô đã vẽ lại cái bức tranh này và gửi đến để cúng dường sư ông. Nếu mà đã đọc cuốn này thì chú sẽ nhận ngay là trước cái ngày sư ông được xuất gia
Thì cái đêm đó, sư ông và một chú điệu khác trong chùa thấy sư cố đang ngồi khâu một chiếc áo. Thì sư ông mới lại thưa với sư cố, chắp tay thưa với sư cố là: bạch thầy, thầy cho con chiếc áo để con vá lại giùm cho thầy. Thì lúc đó sư cố mới ngước mặt lên và nói với sư ông, lúc đó còn là điệu gọi là điệu sung đó. Sư cố mới nói: không, thầy muốn tận tay vá lại chiếc áo này, ngày mai con xuất gia con mặc. Điệu sung mới cứ đứng chắp tay như vậy để hầu sư cố, và thấy nhớ hoài cái hình ảnh thầy của mình tự vá cái khâu cái áo lại để cho ngày mai mình có áo mặc ngày xuất gia. Sau khi được xuất gia thì được tên là sư chú Phùng Xuân. Và sau đó là sư chú Phùng Xuân cứ mặc cái áo này hoài cho tới khi nào nó bạc màu, nó sờn. Và khi mà sư cố gửi chú Phùng Xuân đi học ở Học viện Báo Quốc ở Huế đó, thì chú Phùng Xuân cứ mặc cái áo này hoài, cũ và sờn. Có gì đẹp hơn, cao quý hơn tình thầy trò của các bậc đại sư như vậy? Vào rằm tháng 9 năm Ất Dậu 1945, Điệu Sung tròn 19 tuổi và chính thức được thọ giới sa di với pháp danh Trừng Quang, nghĩa là ánh sáng lắng yên tĩnh lặng, và pháp tự Phùng Xuân. Phùng Xuân có nghĩa đi gặp mùa xuân. Chú Phùng Xuân chính thức trở thành đệ tử thuộc thế hệ 42 của tông phái Lâm Tế và thế hệ thứ 8 của phái Liễu Quán. Sau khi thọ giới sa di, chú Phùng Xuân nhìn ra cửa chánh điện. Từ chánh điện của chùa Từ Hiếu nhìn ra hồ Bán Nguyệt, đêm trăng sáng lung linh chiếu xuống mặt hồ. Điệu Sung nhìn xuống mặt hồ rồi quay sang lấy viết chì, viết lên không gian trên mặt nước hồ Bán Nguyệt dòng chữ Hán: chúng sinh vô biên thệ nguyện độ. Mười năm vườn xưa xem tốt, 20 năm nắng dọi lều trần. Mẹ tôi gọi tôi về bên bếp nước rửa chân, hơ tay trên bếp lửa hồng, đợi cơm chiều khi màn đêm buông xuống. Tôi không bao giờ khôn lớn, kể gì 10 năm, 20 năm, 30 năm. Mới hôm qua đây tôi thấy bướm bay, từng đàn rộn rã trong khu vườn cây hoa vàng. Mẹ và em còn đó, gió chiều như hơi thở, mơ gì một mảnh tương lai xa xôi. Gió mang tiếng ca, ngày ra đi em dần, nếu ngày về thấy khung trời đổ nát thì tìm tôi trong tận đáy hồn em.